Hello, xin chào các bạn. Hiện đang rất rầm rộ những thông tin về sự ra mắt của phân khu The Beverly Vinhome Grand Park quận 9. Bạn hẳn là đã nghe nhiều thông tin nhưng mà không hiểu được tường tận, không biết là đại đô thị này có mấy phân khu. Phân khu Beverly này là phân khu thứ mấy rồi, khác gì với mấy phân khu kia. Khi nào thì cả dự án Vinhome Grand Park này mới xong? Có nên chờ ra phân khu sau nữa hay không, hay là mua? Mà mua thì giá ra sao? Chính sách ra sao? Nếu bạn là nhà đầu tư hoặc bạn là khách ở, bạn muốn tìm hiểu cặn kẽ những thông tin như vậy thì video này chính là dành cho bạn. Phân khu Beverly là một phần của đại đô thị Vinhome Grand Park, tổng diện tích 271 ha, bao gồm các phân khu sau. Đầu tiên là The Rainbow có 17 block tòa nhà, đã bàn giao cho cư dân vào ở từ tháng 9 năm 2019. Giá ban đầu lúc mở bán Rainbow vào năm 2018 là khoảng 29 đến 30 triệu một mét vuông. Hiện giờ thì giá cũng đã lên sàn là từ 40 triệu mét vuông, bằng với giá khởi điểm mở bán phân khu Origami rồi đó các bạn. Kế đến là The Origami với phong cách Nhật, có sự hợp tác của tập đoàn Mitsubishi với 21 block tòa nhà. Dự kiến là sẽ bàn giao từ tháng 11 năm nay. Giá khởi điểm lúc mở bán Origami vào tháng 7 năm 2020, như mình nói lúc nãy là từ 40 triệu một mét vuông. Hiện nay thì giá những căn view vườn Nhật ở khu này có căn đã lên đến 80 triệu một mét vuông rồi đó các bạn. Các bạn để ý tên các tòa nhà hai phân khu này đặt theo tiêu chuẩn bàn giao Sapphire nên lấy tắt chữ đầu là chữ S. Tiêu chuẩn bàn giao Sapphire là nhà sẽ trống như thế này, không có bàn bếp, thiết bị bếp nhưng mà sẽ có máy lạnh. Còn toilet thì sẽ có bồn cầu, bồn rửa mặt và kính như thế này. Phân khu Rainbow có 4 tiểu khu từ S1 cho tới S5. Mỗi tiểu khu có mấy tòa thì sau S đó sẽ có số tòa. Ví dụ như S305 thì là tiểu khu S3 tòa 05. Origami thì có S6, S7, S8, S9, S10. Trong đó hai tiểu khu S6 và S10 là cao cấp nhất. Lưu ý là tên các tòa nhà đều không có số 4 nha các bạn. Ví dụ như là không có phân khu S4, cũng không có tòa nào là tòa số 4. Nhưng bù vào đó thì các căn tầng 4 lại là các căn có giá tốt nhất giỏ hàng, và những khách hàng đầu tư thì thường nhắm đến những căn tầng này, bởi vì hầu hết những khách hàng bình dân mà muốn chen một chân vào được trong dự án này thì sẽ săn lùng từ những căn rẻ nhất đó các bạn. Cùng với phân khu Origami, chủ đầu tư họ cũng mở bán phân khu thấp tầng Manhattan bao trọn công viên 36 ha, bao gồm các shop house, villa, biệt thự khoảng 550 căn. Cái này thì là sở hữu lâu dài luôn nha các bạn. Diện tích chung là từ 84 đến hơn 500 mét vuông. Giá thấp nhất căn 84 mét vuông lúc mở bán là 14 tỷ cho tới hơn 100 tỷ. Những căn 14 tỷ thì đầu năm nay đã giao dịch min là gần 16 tỷ rồi. Phân khu này bàn giao hoàn thiện mặt ngoài, thô ở bên trong và đã bàn giao từ tháng 5 vừa rồi luôn các bạn. Phân khu thứ tư là phân khu Manhattan Glory, cũng là phân khu thấp tầng với điểm nhấn là bến du thuyền 5 sao. Phân khu này có khoảng 880 căn, cũng là shop house, shop villa, biệt thự, diện tích cũng tương đương như khu Manhattan, nhưng giá khởi điểm những căn nhỏ nhất 84 m² chỉ từ 11 tỷ thôi. Đầu năm nay thì những căn này cũng đã giao dịch ở mức 13 tỷ rồi. Lõi của dự án này là phân khu Mastery Central Point. Phân khu này của chủ đầu tư Mastery Home với 10 block tòa nhà, tổng cộng khoảng hơn 5.000 căn hộ. Đây là một phân khu khép kín, bàn giao có nội thất cơ bản, gồm full thiết bị bếp và vệ sinh cao cấp. Hiện tại thì Mastery đã mở bán lần thứ 3 phân khu đầu tiên tên là Riviera với khoảng 2.500 căn hộ. Dự kiến là bàn giao vào khoảng quý 2 năm 2023. Giá khởi điểm lúc mở bán là 49 triệu một mét vuông, tới nay thì cũng đã lên trên 70 triệu mét vuông cho những căn view sông tuyệt đẹp. Diện tích căn hộ bên Mastery thì lớn hơn của Vin, nên đối với những khách hàng mà thích loại 3 phòng ngủ rộng rãi trên 95 mét vuông có thể hướng tới mua ở đây. Và phân khu căn hộ hạng sang của Vin đang được mong chờ nhất tới thời điểm này chính là phân khu The Beverly. Sau The Beverly thì chủ đầu tư họ sẽ ra mắt thêm phân khu Miyako, có thể là vào đầu năm sau. Nhưng mà theo mình thấy thì hiện tại Beverly đã là rất tuyệt vời rồi các bạn, nên điều gì là hấp dẫn ở Miyako thì vẫn còn là bí mật. Nhưng mà chủ đầu tư theo mình nghĩ thì họ đã có tính toán, mỗi phân khu sẽ phù hợp với một đối tượng khách hàng riêng. Nên nếu mà bạn thấy là những phân tích dưới đây từ phân khu Beverly là phù hợp với nhu cầu của bạn thì việc bạn chần chờ sẽ chỉ làm mất cơ hội chọn được những căn tốt mà thôi. Ngoài ra thì đại dự án này vẫn còn một phân khu thấp tầng gọi là khu dinh thự.
Theo thông tin mình được biết đó, thì khu dinh thự này đã được Mastercard Home mua lại rồi. Và những dinh thự ở đây sẽ là những căn mắc nhất dự án với giá từ 100 tỷ đổ lên đó các bạn. Toàn bộ dự án này như các bạn thấy đó đã đi được 3/4 chặng đường rồi. Mình nghĩ là trong khoảng từ 2 đến 3 năm nữa nó sẽ hình thành toàn diện thôi. Bây giờ mình sẽ phân tích kỹ hơn về phân khu Beverly cho các bạn ha. Phân khu The Beverly sẽ có 10 tòa, tổng cộng là 5.088 căn hộ và 34 căn shop. Sẽ chia làm 2 tiểu khu nhỏ là tiểu khu The Resort và The Star. The Resort sẽ có 6 tòa và The Star sẽ có 4 tòa. Trong đó thì sẽ có tòa The Hill là tòa được bàn giao theo tiêu chuẩn Diamond, nghĩa là sẽ làm full nội thất 5 sao cao cấp luôn nha các bạn, bao gồm cả nội thất đời luôn, là tủ, giường, tivi, tủ lạnh rồi nọ có hết, giống y như là Landmark 81. Và dự kiến là sẽ được đi kèm với chính sách thuê lại 12 tháng của chủ đầu tư. Đây là một chính sách cực hot luôn nha các bạn, và nó đã áp dụng thành công trong đợt mở bán Landmark Plus năm 2016. Giỏ hàng mở ra có nửa ngày thôi là bán hết. Đối với 9 tòa còn lại thì sẽ bàn giao theo tiêu chuẩn Ruby, là tiêu chuẩn cao cấp hơn so với phân khu Origami và The Rainbow, là sẽ bàn giao có kệ bếp, tủ âm tường, máy lạnh âm trần, thiết bị vệ sinh cao cấp 5 sao. Dự kiến là như vậy. Thường thì tiêu chuẩn bàn giao này sẽ được ban hành chính thức cùng với chính sách bán hàng trong ngày mở bán luôn, cho nên các bạn an tâm. Tất cả các tòa ở đây đều hình chữ Z và sẽ được xây 2 hầm 34 tầng. Mỗi sàn sẽ chỉ có 15 căn thôi. Khác biệt rất lớn so với hai phân khu trước thì mỗi sàn có từ 19 đến 30 căn. Bên này cũng sẽ không có phòng 2 cộng và cũng không có penthouse. Đặc biệt là một sàn chỉ có duy nhất một căn studio thôi các bạn. Thì cái sản phẩm này nó có duy nhất một căn cho nên chắc chắn là sẽ lại cháy hàng. Chiều rộng hành lang hai phân khu trước chỉ 1m4 thì bên này là 1m8. Chiều cao trần bên kia là gần 3m thì bên này là 3m45. Mỗi tòa sẽ có 6 thang máy dành cho khách và một thang hàng. Tất cả các căn đều có ban công, kể cả căn studio. Và ban công sẽ nối dài từ phòng khách ra phòng bếp hoặc là phòng ngủ. Đây là điểm khác biệt rất lớn, vì các bạn nào làm lâu sẽ biết là chỉ những dự án cao cấp mới có thiết kế kiểu ban công như này. Đặc biệt là các căn góc đều được ốp kính bo tròn giống như Vinhome Golden River. Điểm bo góc này đều là phòng ngủ, và các bạn hãy tưởng tượng là mỗi ngày khi mình thức dậy thì thấy một cái view như thế này thì nó sẽ tuyệt vời như thế nào. Kính này là kính lưu y chống nóng, chống tia UV nha các bạn. Thiết kế full kính chạm sàn này cũng làm cho tòa nhà của mình trông thanh thoát, sang trọng, dài lâu hơn so với thiết kế hoàn toàn bê tông. Về sảnh tòa nhà thì có sự thay đổi lớn so với hai phân khu trước là nó sẽ được ốp kính toàn bộ. Lối ra vào được thiết kế mái che rộng, thuận tiện cho khách đứng đón xe. Về sảnh lễ tân thì Rainbow và The Origami không có sảnh lễ tân. Beverly có sảnh lễ tân, có khu tiếp khách rất sang trọng, chỉnh chu không khác gì khách sạn 5 sao luôn. Bên trái là sảnh của các tòa chuẩn Ruby ha các bạn, còn bên phải là sảnh của tòa The Hill. Mình đố các bạn là nếu mà bán hết một sàn 15 căn hộ thì chủ đầu tư họ sẽ thu về được bao nhiêu? Theo mình tính thì bèo lắm cũng là 70 tỷ. Vậy mà bên này chủ đầu tư họ lại dành hẳn cả một tầng 14 để bổ sung các tiện ích trong nhà cho cư dân Beverly, như là phòng gym, phòng thể thao, phòng tiệc, khu vui chơi trẻ em, phòng sinh hoạt cộng đồng. Riêng tòa The Hill còn có thêm một phòng rượu rất sang trọng đẳng cấp. Trần nhà cũng được thiết kế cao đến 4m75 để tối đa hóa tầm view cho cư dân. Tiếp đến thì mình xin nói về vị trí và tầm view. Đây cũng là yếu tố mà rất nhiều nhà đầu tư đang mong chờ ngày mở bán phân khu The Beverly đó các bạn. Nhìn hình này thì các bạn thấy là đa số các dự án thường chỉ có một mặt view sông thôi, nhưng mà phân khu Beverly này được cả hai mặt ghép sông. Như các bạn nhìn mặt này nè, thì vừa view sông nào vừa view trực diện công viên 36 ha. Bên kia sông là bến du thuyền Marina của Aqua City Novoland đó các bạn. Tầm view này là tầm view vĩnh viễn luôn ha, vì nó sát sông quá rồi. Tương lai mà hai bờ đều mà bắn pháo bông thì cư dân Beverly chỉ cần ngồi trong nhà uống rượu và thưởng thức thôi. Về view nội khu thì cũng rất tuyệt vời luôn, với nhiều tiện ích như là hồ bơi nước mặn, vườn suối sương mù, hồ bơi vô cực 3 tầng, đại lộ danh vọng, quảng trường ánh sáng, vân vân. Có thể thấy là phân khu Beverly là một phân khu gần như hoàn hảo và phần view. Về tiện ích xung quanh mà Beverly được hưởng thì đầu tiên phải nói đến là trung tâm thương mại Vincom. The Beverly nằm ngay cạnh Vincom và có lối đi vào thẳng khu Vincom luôn nha các bạn.
Vincom này sẽ là trung tâm thương mại lớn nhất miền Nam với quy mô 5 tầng nổi và diện tích xây dựng lên đến 48.000 m2 sàn. Dự kiến là nó sẽ thu hút hết lượng khách ở thành phố Thủ Đức về đây mua sắm. Và nếu mà mình ở Beverly thì chỉ cần đi bộ vài bước là tới Vincom rồi. Ở cạnh trung tâm thương mại thì ngoài việc thuận tiện cho việc mua thức ăn này, mua nhu yếu phẩm này, nó còn nằm cạnh ga Vinpearl nữa. Điều này cũng dễ hiểu thôi, vì các tiện ích công cộng luôn được quy hoạch ngay cạnh trung tâm thương mại để tiện cho khách vãng lai và cư dân muốn đến Vincom. Trong tương lai khi Vinpearl bắt đầu hoạt động thì dự kiến sẽ có 5 tuyến xe bus từ Vinhome Grand Park đi tới E-Mart, sân bay, bến xe bus Sài Gòn, bến xe miền Đông mới, bến xe ký túc xá đại học quốc gia. Đây là một lợi thế lớn cho khách hàng mua The Beverly để ở và cho thuê so với các phân khu khác nhé. Thêm một điểm cộng khác về tiện ích nội khu đó là công viên 36 ha có 2 cổng chính. Một cổng thì nó sẽ nằm đối diện căn D2A6264 và một cổng nằm đối diện Beverly luôn. Nên cư dân Beverly di chuyển qua công viên rất là thuận tiện vì nó nằm ngay dưới chân, có thể sử dụng ngay được khu Olympic Gym với 1.000 máy tập. Tiếp đến thì Beverly cũng nằm kế cạnh trường Vingroup Vinschool 123. Tương lai là trẻ con có thể đi bộ tới trường luôn. Ở mỗi phân khu thì chủ đầu tư đều xây dựng một điểm nhấn riêng cho khách check-in. Với The Rainbow thì có công viên cầu vồng, The Origami thì có cổng chào hoặc gấp giấy. Beverly cũng có cổng chào đối diện công viên 36 ha theo thiết kế hết sức sang trọng và đẳng cấp như thế này nè các bạn. Tới đây thì hẳn các bạn thắc mắc giá cả phân khu này là bao nhiêu mà mọi thứ lại trên cả tuyệt vời như vậy, có phải không? Theo thông tin từ chủ đầu tư thì giá dự kiến sẽ trong khoảng từ 65 đến 100 triệu mét vuông đối với các tòa chuẩn Ruby. Đó là một mức giá thực sự mình thấy là rất hấp dẫn. Thời gian dự kiến mở bán đợt 1 sẽ vào khoảng cuối tháng 11. Bên khu The Resort sẽ mở bán trước với 2 tòa B6 và B7 và The Hill sẽ mở bán sau cùng. Sau một tháng sau ngày mở bán thì mình sẽ ký hợp đồng và dự kiến sẽ bàn giao vào khoảng quý 3 năm 2023. Chính sách thanh toán dự kiến là trả trước 15% và khách sẽ được vay 80% trong tối đa 35 năm. Thời gian ưu đãi là 24 tháng. Nên chỉ cần có sẵn tiền mặt từ khoảng 400 triệu là mua được. Các ngân hàng hỗ trợ cũng quen thuộc là ngân hàng Techcom, ngân hàng Vietcombank và MB. Và bạn nào theo Vin lâu rồi thì cũng biết là giá sẽ luôn tăng theo lộ trình ra hàng. Vậy nên khi mà bạn có ý định mua thì bạn nên đặt booking luôn. Booking 50 triệu và sẽ có hoàn lại khi bạn không chọn được căn. Cho nên việc chần chừ suy nghĩ thì không có lợi. Thông tin booking và số điện thoại của mình có để ngay dưới chân phần mô tả. Nếu mà bạn còn lưỡng lự điều gì thì hãy gọi ngay cho mình nhé. Nếu bạn thấy video này của mình có giá trị thì hãy share cho người thân và bạn bè và hãy đăng ký kênh để nhận được thông báo khi có cập nhật mới nhất nhé. Chào các bạn!